Huyền thoại tiếng khóc của Long Vương trong đêm mưa. Tiểu đoạn 8. Trả con lại cho ta, trả biển lại cho ta. Để chống lại những cơn cuồng nộ của Long Vương biển Bắc, người dân Hòa Lan đã quy hoạch đất nước thành 3.000 cù lao vuông có đê bao bọc. Cối xay gió được đặt khắp nơi để bơm và tháo nước cho các cù lao này. Dĩ nhiên, đê bằng đất cục bộ và hẹp, có độ an toàn thấp. Sau trận thiên tai năm 1916, đê bao Afsluitdijk ở phía bắc Hòa Lan dài 32 km, rộng 100 m, cao gần 8 m trên mặt nước biển đã được xây dựng nhằm chắn không cho nước từ biển Bắc đi vào Zuiderzee, tạo thêm đất canh tác và hồ dự trữ nước ngọt IJsselmeer. Đặc biệt hồ nước ngọt này có bố trí cống thay nước định kỳ. Còn ở miền Nam Holland và Zeeland, công trình Delta Works đã được thực hiện hết sức quy mô bằng một chuỗi 13 đê kè lớn nhỏ khác nhau. Trong đó, Oosterscheldekering, kè chắn bão Đông Schelde là công trình lớn nhất. Phần chính của kè chắn bão Đông dài hơn 3 cây số, bao gồm 62 cánh cửa thép, mỗi cửa rộng 42 m, nặng từ 300 đến 500 tấn, được chống đỡ bằng 65 cột bê tông, mỗi cột cao 35 đến 38 m và nặng trung bình 18.000 tấn. Dĩ nhiên, kè có thể đóng mở tự động được bằng máy tính điện tử để chủ động điều khiển chế độ chuyển động triều. Những con số vô hồn vừa kể chẳng nói lên được gì nhiều. Chỉ đến khi có dịp đến chứng kiến tại chỗ lúc con quái vật này lững thững đóng mở cửa sông, như Hòa Lan vẫn thường xuyên triển lãm cho du khách xem, ta mới có được ấn tượng sâu sắc về sức mạnh của trí tuệ loài người trong việc chế ngự thiên nhiên. Ngoài ra, trong hệ thống đê kè của công trình châu thổ còn phải kể đến kè chắn bão Maesland, thành phần mới nhất bổ sung vào công trình châu thổ nằm tại cảng Rotterdam. Công trình bao gồm 2 cổng, mỗi cổng cao 22 m, dài 210 m và nặng 6.800 tấn, có thể đóng mở được. Đây cũng là kè chắn di động lớn nhất trên thế giới. Các công trình Delta Works và đê Afsluitdijk đã giải quyết được vấn đề an toàn cho người dân và tạo thêm 3 cù lao vuông mới là Noordoostpolder, Oosterlijk Flevoland và Zuiderlijk Flevoland, rộng tổng cộng 1.500 cây số để xây dựng các thành phố phát triển hiện đại ngày nay. Từ ngày có hệ thống đê bao hoàn chỉnh, Long Vương không còn tự tung tự tác nữa. Những cơn bão rớt chỉ đủ để phá phách nhà cửa hoa màu, chứ không thể phá đê gây thiên tai lũ lụt như xưa. Cuối cùng, Long Vương đã bị đánh bại bởi ý chí chiến đấu kiên cường, không ngừng nghỉ suốt chiều dài lịch sử dựng nước của dân tộc Hòa Lan. Thượng Đế đã tạo ra mặt đất này, nhưng chính người Hòa Lan sẽ xây dựng nên đất nước Hòa Lan. Với lòng kiêu ngạo đó, người dân Hòa Lan đã thành công trong việc chống lại biển và ngập nước, khiến Long Vương chỉ còn biết thở dài và ai oán mỗi khi đêm về, lẫn trong tiếng nức nở những khi trở trời. Người ta vẫn nghe được tiếng kêu gào của Long Vương: trả con lại cho ta, trả biển lại cho ta. Thì ra Long Vương vẫn còn cố chấp, không quên đổ tội cho người Trần đã dùng sắc dục rù quến làm hư hỏng các long thần, khiến gia đình ngài tan nát. Có 2 đứa con thì một đứa đã chết thảm trong cơn bạo loạn, một đứa mất tích biệt vô âm tính. Tuy nhiên, qua tiếng hời con của Long Vương, người có lòng vẫn thông cảm và chia sẻ được nỗi đau của tình phụ tử. Nhưng đòi trả lại biển cả cho Long Vương thì có quá đáng chăng? Tuy vậy, những năm gần đây cũng có không ít các bậc thức giả bắt đầu nghĩ ngợi về việc này. Thật ra, việc xây dựng đê điều chỉ là giải pháp chẳng đặng đừng của miền đất thấp nhằm chống lại sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Tạo ra đê điều là ngăn cản xâm nhập mặn hoặc nhốt nước vào dòng chảy với bao hệ lụy xảy ra. Đê điều sẽ gây nên những thay đổi về chế độ thủy văn, về chất lượng nước hoặc về địa mạo lòng sông, dẫn đến những biến đổi sâu sắc về sinh vật. Các loài hải sản biển không còn,
chim biển cũng biến mất. Dần dần các loài thủy sinh vật khác phát triển thay thế. Phần khác, đê phải được kiểm tra và bảo dưỡng định kỳ hết sức tốn kém. Các ủy ban về nước đã được chính quyền Hòa Lan lập ra để lo về việc này, hoạt động bằng tiền góp của người dân cả nước. Thuế đê điều khá cao, là nghĩa vụ của mọi người, không ai có thể né tránh được. Lạ mà chẳng thấy ai ca cẩm về việc này, hay thật. Lệ thường cứ hễ nói đến đê điều, người ta lại nghĩ ngay đến đê bao biển Axeldeck hùng vĩ, vốn được xưng tụng là kỳ quan thứ 8 của thế giới. Thật ra, Hòa Lan có tất cả khoảng 7 loại đê kè chuyên dụng cho biển, sông, hồ, kinh đào, hay loại đê khẩn cấp, đê chống bão, được xây dựng phù hợp tùy vào tính năng sử dụng. Với địa thế tương tự đồng bằng sông Cửu Long, đất nước Hòa Lan là châu thổ của 4 con sông: sông Rhen, sông Maas, sông Isel và sông Schelde hợp thành. Vì nằm ở hạ lưu nên nguy cơ ngập lụt do triều cường là không tránh khỏi. Chính vì vậy, ngoài đê điều còn phải thêm hệ thống kênh mương chằng chịt để dẫn nước và giảm tốc độ cường lưu khi vỡ đê. Tùy độ rộng hẹp dài ngắn mà ta có kênh đào, mương hay rạch. Cuối cùng hệ thống kênh mương này đều đổ về hồ, đầm nhân tạo hoặc sông cái. Hòa Lan cũng thiết kế hàng ngàn máy bơm nước cực lớn để sẵn sàng hút nước trong trường hợp lũ lụt. Ta vẫn có ý niệm xem nước là tài nguyên, nhưng với Hòa Lan, nước còn là sự sống. Người ta sống chung với nước, nơi nào có dân cư, có nhà cửa đường xá là có kênh mương đê điều. Chỉ cần nhìn vào Friesland, một tỉnh lỵ cực Bắc Hòa Lan, sẽ thấy mức độ rộng khắp của mạng lưới kênh mương này. Bắt đầu từ năm 1909, cứ hễ mỗi độ đông về, mọi người đều ngóng chờ lễ hội trượt băng Elfstedentocht. Năm nào lạnh giá, trời bên ngoài tụt xuống âm độ liên tiếp nhiều ngày. Nước ở các ao hồ, sông ngòi, kênh mương sẽ đông lại, tạo thành một lớp băng dày trên bề mặt. Sẽ có thanh tra giám định mỗi ngày. Chờ đến khi băng đông cứng đủ độ an toàn, lễ hội mới được mở ra. Đây là dịp để mọi người háo hức, lũ lượt, lều chõng đến Leeuwarden, thủ phủ của Friesland từ mấy hôm trước, chờ đăng ký tham gia lễ hội. Bắt đầu vào hội, từng đoàn người nối đuôi nhau lướt nhanh trên những đôi giày có đế gắn lưỡi sắt mỏng, vượt qua chặng đường dài tổng cộng 199 cây số, thông qua 11 thị trấn. Những ai về đích sẽ được tặng thưởng mề đai. Nhóm người về đầu tiên được lãnh huy chương chiến thắng ghi tên bảng vàng cả đời hãnh diện. Chỉ trong một tỉnh lỵ mà đã có kênh mương thông thương nhau gần 200 km. Còn những nơi khác trên khắp cả nước, sinh hoạt trượt băng vẫn diễn ra đầy khí thế. Ngày ngày, già trẻ gái trai sáng chiều hè nhau hì hụp trên những dòng kênh quanh nhà, cho đến khi trời ấm dần, băng tan, để lại nhiều luyến tuyết cho những ngày náo nhiệt qua mau. Mấy năm nay, mùa đông Hòa Lan không đủ lạnh để có thể trượt băng, buồn hiu hắt. Marden, một người Hòa Lan, trầm ngâm nhìn dòng nước lững lờ dưới chân, chợt nghĩ mình có thể bơi trên kinh được mà, sao lại phải chờ đến nước đóng băng? Vậy là anh ta nhảy ùm xuống nước và bắt đầu cuộc chơi. Ngày 18 tháng 8 năm 2018, anh chàng bơi suốt 3 ngày theo lộ trình của Elfstedentocht để dự trù đạt được 200 cây số. Rủi thai ở cây số 163, anh chàng bị bác sĩ cấm không cho bơi tiếp vì sức khỏe không bảo đảm. Phóng viên ùa đến hỏi han. Chàng cho biết mục đích của mình là kêu gọi quyên góp giúp hội ung bướu. Thế là dân chúng Hòa Lan hè nhau ủng hộ kẻ ít người nhiều, được cả thảy khoảng gần 5 triệu euro. Từ xứ quốc Kim Hương, hoa dệt thắm bờ nương, nàng xuân còn ngơ ngác, tìm quanh đó hải đường. Rời xứ uất Kim Hương với giá lạnh mùa sương, mơ về khung trời mộng, dạo trên đường quê hương, dạo trên đường quê hương. Về xứ uất Kim Hương, tuyết đan lạnh phố phường,
khơi tâm sự, man mác tình hoài hương, man mác tình hoài hương. Về xứ Uất Kim Hương, tuyết đan lạnh phố phường, hương trà khơi tâm sự, man mác tình hoài hương, man mác tình hoài hương. Hương trà khơi tâm sự, mang mát tình hoài hương. Người ta sống chung với nước, nơi nào có dân cư, có nhà cửa đường xá là có kênh mương đê điều. Đối với du khách, thủ đô Amsterdam hiển lộ khá rõ nét về điều này. Trên bờ là cửa hàng, dinh thự và đường đi với đủ loại xe cộ. Dưới nước là kênh mương ghe tàu qua lại. Nhạc kịch, xướng ca, lễ hội đình đám thường được tổ chức dưới kênh. Du khách và kẻ bộ hành đứng dọc hai bên bờ thưởng lãm. Ở đâu có đường, ở đó có kênh đào chạy dọc theo. Tất cả các kênh này thông nhau qua đường cống được sắp xếp theo hình mạng nhện trước khi đổ ra sông lớn. Trên mỗi kênh, từng đoạn lại có những cây cầu nho nhỏ xinh xinh bắc ngang. Có thể gọi Amsterdam là thành phố của cầu và kênh. Với quy hoạch đồng bộ như thế, làm sao Amsterdam có thể bị ngập lụt được? Điều này không thể xảy ra, trừ phi toàn bộ quốc gia Hòa Lan bị chôn vùi dưới biển nước. Amsterdam, bóng xế chiều buông. Amsterdam, bóng xế chiều buông, trên con đường nhạt nắng gió vương, theo chân bao người ngược xuôi ngang lối. Tiếng nói khách là tung niềm vui bay xa. Người bước vội theo dòng đời, người đứng nhìn quanh bồi hồi. Ngựa xe vang tiếng qua muôn lối trong đêm tối. Có tiếng nhạc hát vang lên bức tường trần gian, ôm ấp bao mộng vàng. Có tiếng nhạc hát vang bên bức tượng trần gian, ôm ấp bao mộng vàng. Đến đây, sư ông ngưng lại rồi ngậm ngùi. Ta không sao tránh được bức xúc mỗi khi nghĩ tới các thành phố đông đúc của nước mình. Cứ hễ mưa lớn là ngập, gây khó khăn cho việc đi lại của đồng bào. Bạch thầy, chúng con đã hiểu rõ nỗi lòng ngậm ngùi của Long Vương biển Bắc. Thầy cũng cho chúng con biết hiệu quả của công cuộc chiến đấu trường kỳ chống lại bão lũ ngập lụt xảy ra triền miên trên vùng đất thấp này. Xin thầy hãy cho chúng con biết thêm về việc người Hòa Lan đã đối phó ra sao với kẻ thù mới là biến đổi khí hậu. Câu hỏi của con rất hay, vì nó cũng có liên quan đến huyền thoại về tiếng khóc của Long Vương biển Bắc. Ta cũng muốn nhân đây gợi ý cho con thêm một suy nghĩ khác. Trong khi cả thế giới ngưỡng mộ Hòa Lan về các công trình đê điều chống lũ lụt, thì người Hòa Lan lại bắt đầu xét lại. Thay vì o ép phòng chống thiên nhiên, thô bạo bắt nhốt nước và uốn nắn dòng chảy theo ý mình, gây hậu quả xấu ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, làm tiêu hao công sức và tiền bạc của nhân dân, người Hòa Lan đang nghĩ đến giải pháp hòa giải với nước, cho nước vào một không gian khoáng đãng hơn. Giải pháp này mang tên lấy chỗ cho nước, Room for the River, bao gồm nạo vét lòng sông và bờ sông, dời đê ra xa bờ sông, mở thêm đường kênh dọc sông, gỡ bỏ những vật cản nước chảy, tăng hoặc giảm chiều cao của đê, gia cố đê, đặt trạm bơm. Những năm sau này, khi nước lũ từ thượng nguồn đổ về gây vỡ đê cục bộ ở Liêm Bược, cực Nam Hòa Lan, chính quyền đã có kế hoạch phá đê để cho nước tràn ra ngoài, thâm nhập vào các ruộng đồng,
hồ, đầm sinh thái, làm nơi cho chim trời cá nước về đây tụ hội. Những điều tưởng ra mới mẻ này vốn đã được chính các lão nông tri điền ở đồng bằng sông Cửu Long ứng dụng từ rất lâu để tạo ra nền văn minh miệt vườn hết sức thịnh vượng. Ở nhiều nơi, mỗi năm người dân chỉ làm lúa một mùa, 6 tháng còn lại sống chung với lũ, thảnh thơi thả câu, nhàn tản võng đưa kẻo kẹt nói thơ Lục Vân Tiên. Sau khi nước rút, chiều xuống lại quây quần bên bạn hiền, muốn gùa có gùa, muốn gắn có gắn, và dĩ nhiên không thể thiếu rượu. Tha hồ nhậu nhẹt, đàn ca hát sướng. Tửu lượng của người dân nơi